Mỹ nói Nga và Trung Quốc đang tìm cách viết lại luật chơi trên toàn cầu. Tổng thống Putin cáo buộc Mỹ hiếu chiến khi tăng cường răn đe Nga-Trung. Trung Quốc nói giải quyết xung đột Ukraine là không dễ dàng. Nga phản ứng trước tuyên bố sẽ bắt ông Putin trên đất Đức của phía Berlin. Mỹ khuyến khích Israel thiết lập thỏa hiệp với những người dân phản đối cải cách tư pháp. Ngân hàng lớn nhất Thụy Sĩ mua lại Credit Suisse để ngăn chặn khủng hoảng. Kính chào quý vị đến với bản tin thời sự quốc tế ngày 20 tháng 3. Sau đây là nội dung chi tiết sẽ được gửi đến quý vị. Mỹ, Nga và Trung Quốc tiếp tục có những tranh cãi nảy lửa liên quan đến cuộc chiến ở Ukraine. Người phát ngôn Hội đồng An ninh Quốc gia của Nhà Trắng, ông John Kirby, hôm 19 tháng 3 cho biết, Mỹ sẽ không thể chấp nhận khi Trung Quốc tự đặt mình là người kiến tạo hòa bình và đưa ra lệnh ngừng bắn ở Ukraine. Trả lời phỏng vấn trên Fox News, ông Kirby nói, điều này sẽ làm cho ông Putin có thêm thời gian để trang bị lại lực lượng, duy trì và cố gắng lên kế hoạch cho các cuộc tấn công mới mà ông ấy đã lựa chọn. Nhận xét của ông Kirby được đưa ra trước một ngày khi Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình lên đường tới Nga để gặp mặt đồng minh thân cận là Tổng thống Nga Vladimir Putin. Không còn nghi ngờ gì nữa, cả Trung Quốc và Nga là hai quốc gia đang chống lại trật tự quốc tế dựa trên luật lệ mà Mỹ và rất nhiều đồng minh cũng như các đối tác của mình đã xây dựng lại kể từ khi Thế chiến thứ hai kết thúc. Họ không thích điều đó, họ muốn viết lại luật chơi trên toàn cầu, và họ đã tăng cường hợp tác trong quan hệ song phương vào khoảng thời gian gần đây. Mỹ và các đồng minh phương Tây đã hoài nghi sâu sắc về động thái của Trung Quốc, nói rằng Bắc Kinh đã từ chối lên án Nga và cung cấp cho nước này huyết mạch kinh tế trong bối cảnh các quốc gia khác áp đặt lệnh trừng phạt đối với Moscow. Nếu Trung Quốc kết thúc cuộc họp với Nga bằng cách kêu gọi ngừng bắn, đó sẽ là điều không thể chấp nhận được. Lệnh ngừng bắn này có ý nghĩa rằng Bắc Kinh đang cho phép Moscow tiếp tục cuộc chiến của mình. Ý nghĩa của lệnh ngừng bắn này là cho phép ông Putin có thêm thời gian để trang bị và đào tạo lại lực lượng, duy trì và cố gắng lên kế hoạch cho các cuộc tấn công mới. Như chúng tôi đã nói trước đó, Mỹ hy vọng Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình có thể điện đàm với Tổng thống Zelensky. Chúng tôi tin rằng Trung Quốc cần phải hiểu rõ quan điểm của Ukraine. Theo các quốc gia phương Tây, dù Bắc Kinh đã kêu gọi các bên bình tĩnh ngay từ đầu, nhưng điều này làm lập trường của Bắc Kinh phần lớn đều phản ánh lập trường của Moscow, rằng NATO đang đe dọa Nga bằng việc mở rộng về phía đông, cũng như các đồng minh phương Tây của Ukraine đã thổi bùng ngọn lửa chiến tranh bằng cách cung cấp cho nước này xe tăng và tên lửa. Ngược lại, trong thông báo được đăng tải trước cuộc gặp của hai nhà lãnh đạo Nga và Trung Quốc, Tổng thống Nga Vladimir Putin cho biết Nga biết ơn lập trường cân bằng của Trung Quốc về xung đột ở Ukraine. Ông Putin nói rằng chuyến thăm của Chủ tịch Tập Cận Bình đã tái khẳng định bản chất đặc biệt của quan hệ đối tác Nga-Trung. Ông nói thêm, chúng tôi đặt nhiều kỳ vọng vào các cuộc đàm phán sắp tới, đồng thời khẳng định thêm rằng tình hữu nghị vững chắc giữa hai nước đang ngày càng bền chặt. Tổng thống Nga cho biết Bắc Kinh và Moscow đang cùng nhau phối hợp trong chính sách đối ngoại để đối phó với các mối đe dọa chung. Sau đó, ông nói rằng nỗ lực của Mỹ nhằm răn đe Nga và Trung Quốc đang ngày càng quyết liệt và hiếu chiến hơn. Đề cập đến cuộc xung đột, ông Putin nói, Nga đánh giá cao lập trường cân bằng mà Trung Quốc đang theo đuổi. Ông nói, chúng tôi hoan nghênh sự sẵn sàng của Trung Quốc trong việc đóng góp vào quá trình giải quyết cuộc khủng hoảng. Tổng thống Nga nói thêm rằng, Moscow lo ngại trước những hành động nguy hiểm và vô trách nhiệm đe dọa đến an ninh hạt nhân, đồng thời kêu gọi dỡ bỏ các lệnh trừng phạt. Ông Putin nói, Nga sẵn sàng đón nhận giải pháp chính trị và ngoại giao cho cuộc khủng hoảng Ukraine. Ông nhắc lại rằng tiến trình hòa bình sẽ không thể xảy ra nếu không tính đến thực tế địa chính trị. Ngay ngày đầu tuần, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình đã tuyên bố rằng đề xuất của Bắc Kinh về cách giải quyết xung đột ở Ukraine phản ánh được quan điểm chung của toàn cầu. Tuy nhiên, ông Tập thừa nhận rằng các giải pháp thực hiện là không dễ dàng. Trong một bài báo được đăng trước khi lên đường sang Nga, ông Tập Cận Bình đã kêu gọi thực hiện chủ nghĩa thực dụng đối với cuộc khủng hoảng Ukraine. Chủ nghĩa thực dụng là một hệ tư tưởng chính trị, chỉ lối hành xử dựa trên tình hình thực tế. Tháng trước, Trung Quốc đã đề xuất kế hoạch hòa bình gồm 12 điểm. Tờ Nhật báo Rossiyskaya Gazeta của Nga đã dẫn lời ông Tập cho biết, đề xuất của Bắc Kinh là thể hiện nhiều sự thống nhất trong quan điểm của cộng đồng quốc tế càng tốt. Ông Tập nêu rõ,
Tài liệu hòa bình 12 điểm đóng vai trò xây dựng chính trong việc khắc phục hậu quả của cuộc khủng hoảng Ukraine và thúc đẩy giải pháp chính trị. Vấn đề này vẫn còn phức tạp và không dễ dàng tìm ra giải pháp. Theo Reuters, nhà lãnh đạo này đang cố gắng thể hiện Trung Quốc là một nước kiến tạo hòa bình cho toàn cầu và là một cường quốc có trách nhiệm. Bắc Kinh đã công khai giữ lập trường trung lập về cuộc chiến Ukraine trong hơn một năm qua. Đồng thời, Bắc Kinh cũng thường xuyên chỉ trích các biện pháp trừng phạt của phương Tây và Mỹ. Mối quan hệ Nga-Trung đang ngày càng thắt chặt hơn bao giờ hết kể từ sau cuộc xung đột Ukraine. Trong khi đó, Mỹ và NATO gần đây đã cáo buộc Trung Quốc đang cân nhắc gửi vũ khí sát thương cho Nga để dùng ở chiến trường Ukraine. Tuy nhiên, Bắc Kinh đã bác bỏ điều này. Ông Tập nhấn mạnh trong bài báo rằng, một giải pháp hòa bình cho Ukraine cũng góp phần đảm bảo cho sự ổn định của chuỗi cung ứng và sản xuất toàn cầu. Nhà lãnh đạo Trung Quốc khẳng định, chuyến đi này của ông tới Nga là nhằm củng cố tình hữu nghị giữa hai nước và mối quan hệ chiến lược toàn diện trong một thế giới bị đe dọa bởi các hành động bá quyền và bắt nạt. Ông Tập kết luận, không có một trật tự thế giới nào mà chỉ có một quốc gia nắm quyền duy nhất. Đoàn kết và hòa bình trên toàn cầu là lợi ích chung của nhân loại. Ở một diễn biến khác, hãng thông tấn TASS hôm 19 tháng 3 cho biết, Chủ tịch Ủy ban điều tra Nga, ông Alexander Badryskin, mới đây đã phản ứng trước tuyên bố của Bộ trưởng Tư pháp Đức liên quan đến việc bắt giữ công dân Nga trên lãnh thổ Đức. Cơ quan báo chí của Ủy ban điều tra cho biết, Chủ tịch Cơ quan điều tra Nga đã giao nhiệm vụ cho văn phòng trung tâm của mình để đánh giá và điều tra các vấn đề pháp lý liên quan đến tuyên bố của Bộ trưởng Tư pháp Đức, ông Marco Grossman, khi ông khẳng định sẽ thực hiện yêu cầu bất hợp pháp của Tòa án Hình sự Quốc tế nhằm bắt giữ công dân Nga trên lãnh thổ Đức. Ông Grossman trước đó cho biết, Đức sẽ tuân thủ yêu cầu của Tòa án Hình sự Quốc tế ICC về vấn đề phát lệnh bắt giữ Tổng thống Nga Vladimir Putin, khẳng định sẽ bắt giữ nhà lãnh đạo Nga nếu ông ấy đặt chân đến Đức. Trước đó, ICC đã ban hành lệnh bắt giữ ông Putin và Ủy viên quyền trẻ em của Nga, bà Maria Vova-Belova vào hôm 17 tháng 3. ICC cho biết, cả hai có thể sẽ phải chịu trách nhiệm về tội ác chiến tranh khi trục xuất và chuyển giao trẻ em từ các khu vực mà Nga đang nắm quyền kiểm soát ở Ukraine sang Liên bang Nga. Bình luận về vấn đề này, người phát ngôn Điện Kremlin ông Dmitry Peskov nói rằng Moscow không công nhận quyền tài phán của ICC. Cùng lúc đó, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Nga bà Maria Zakharova nói rằng các quyết định của ICC không có ý nghĩa gì đối với Nga và các lệnh bắt giữ vô hiệu về mặt pháp lý. Trong khi đó, mới đây đài Sky News của Anh đã nói rằng chuyến thăm tới thành phố Mariupol của Tổng thống Nga Vladimir Putin vào đúng tuần mà ông bị Tòa án Hình sự Quốc tế ICC ban lệnh bắt giữ đã được hình thành với một ý định và mục đích. Đây là cơ hội để ông Putin thể hiện cho người Nga thấy rằng ông không hề bị nao núng và sợ sệt trước cáo buộc phạm vào tội ác chiến tranh cũng như lệnh bắt giữ của ICC để gửi một thông điệp rằng đó là một công việc bình thường. Ông ấy có thể đi bất cứ đâu mà ông ấy muốn, kể cả vào lãnh thổ Ukraine. Trong suốt cuộc chiến, Tổng thống Nga chủ yếu ở Moscow và không thường ra tiền tuyến. Mariupol có ý nghĩa quan trọng đối với Nga vì đây là thành phố lớn duy nhất mà Nga nắm giữ trong cuộc chiến tiêu hao này và là nơi xảy ra giao tranh khủng khiếp vào thời điểm này của năm ngoái, cũng như có nhiều cáo buộc liên quan đến tội ác chiến tranh. Cuộc chiến này đang diễn ra gay gắt và tất cả các dấu hiệu từ cả hai bên đều cho thấy mọi thứ sẽ vẫn tiếp diễn trong khoảng thời gian dài. Ukraine cũng đang thể hiện quyết tâm giành lại Mariupol kể từ ngày để mất thành phố này vào tay lực lượng Nga. Chuyển sang các tin tức nổi bật khác trên thế giới. Theo Reuters, các binh sĩ Mỹ và Hàn Quốc hôm 19 tháng 3 đã tiến hành cuộc tập trận tấn công trên không. Hoạt động này nằm trong chuỗi tập trận chung lá chắn tự do của cả hai trong khoảng thời gian gần đây. Tại khu quân sự Drogivlev Complex ở thành phố Busan, phía bắc thủ đô Seoul, cách biên giới với Triều Tiên chưa đầy 30 km. Các máy bay trực thăng quân sự đã tiến hành vận chuyển một khẩu lựu pháo M777, chuyên được sử dụng trong huấn luyện tấn công đường không. Ông John, trung úy thuộc tiểu đoàn pháo binh 217 của quân đội Mỹ cho biết, M777A1 Howitzer là lựu pháo 155mm, có khả năng bắn xa 15 km, tầm bắn có thể xa hơn cả pháo bộ binh 119. Cần khoảng 6 đến 7 thành viên trong tổ đội có thể quay loại pháo này. Ông O nói thêm, mục đích của cuộc tập trận hôm nay là tăng cường khả năng và tính cơ động của M777, đồng thời rèn luyện khả năng tấn công của các đội chiến đấu. Cuộc tập trận lá chắn tự do 23 diễn ra trong bối cảnh Triều Tiên tiếp tục thực hiện các vụ phóng tên lửa vào những ngày vừa qua. Sáng Chủ nhật hôm 19 tháng 3, quân đội Hàn Quốc cho biết, Bình Nhưỡng đã bắn một tên lửa đạn đạo về phía khơi bờ biển phía đông của bán đảo Triều Tiên. Tên lửa này đã bay khoảng 800 km trước khi bắn trúng mục tiêu.
Trước đó vào hôm thứ Năm ngày 16 tháng 3, Bình Nhưỡng cũng đã bắn một tên lửa đạn đạo liên lục địa, gọi tắt là ICBM, ra vùng biển giữa bán đảo Triều Tiên và Nhật Bản, vài giờ trước khi Tổng thống Hàn Quốc bay tới Tokyo để tham dự hội nghị thượng đỉnh. Trong đó có thảo luận về các cách đối phó với Triều Tiên. Bình Nhưỡng cho biết vụ phóng ICBM hôm thứ Năm là lời cảnh báo đối với các cuộc tập trận quân sự đang diễn ra giữa Mỹ và Hàn Quốc. Ngày 19 tháng 3, Tổng thống Mỹ Joe Biden đã nói với Thủ tướng Israel Benjamin Netanyahu rằng các giá trị dân chủ là điểm chung gắn kết cho mối quan hệ của hai nước. Do đó, ông Biden cho biết ông hoàn toàn ủng hộ việc chính phủ Israel tìm kiếm một thỏa hiệp với người dân sau nhiều tuần nổ ra tranh cãi vì kế hoạch đại tu tư pháp. Theo tuyên bố từ Israel, Thủ tướng Netanyahu đã đảm bảo với ông Biden rằng nền dân chủ của Israel vẫn rất vững vàng. Kể từ khi tái đắc cử vào cuối năm ngoái và trở thành người đứng đầu một trong những liên minh cánh hữu lớn nhất trong lịch sử Israel, ông Netanyahu đã tích cực theo đuổi kế hoạch cải cách tư pháp, với mục tiêu là để chính phủ của ông có thêm nhiều quyền hạn trong việc lựa chọn thẩm phán. Ông Netanyahu cũng muốn hạn chế quyền lực của tòa án tối cao đối với những quyết định trong Quốc hội. Kế hoạch đã vấp phải sự phản đối lớn từ người dân Israel vì cho rằng điều này sẽ hủy hoại nền dân chủ của đất nước và bị cô lập ngoại giao. Các cuộc biểu tình rầm rộ đã diễn ra vào mỗi cuối tuần trong hơn 2 tháng qua. Trong đó, các binh sĩ và nhân viên tình báo cũng cho biết họ có tham gia các cuộc biểu tình. Phía Nhà Trắng cho hay, trong cuộc điện đàm, Tổng thống Biden đã nhấn mạnh việc duy trì niềm tin đối với các giá trị dân chủ, và đó cũng là dấu ấn lớn trong mối quan hệ Mỹ-Israel. Ông Biden khẳng định cần phải có sự kiểm tra, hỗ trợ và cân bằng trước khi thực hiện thay đổi. Mỹ có thể hỗ trợ để chính phủ Israel tìm ra giải pháp thỏa hiệp với người dân dựa trên nguyên tắc cốt lõi này. Đại diện cấp cao của Liên minh châu Âu EU về chính sách an ninh và đối ngoại, ông Josep Borrell cuối ngày 18 tháng 3 cho biết, sau 12 giờ đàm phán, khó khăn, Kosovo và Serbia đã đạt được thỏa thuận do EU hậu thuẫn để bình thường hóa mối quan hệ. Ông Borrell nói với các phóng viên sau cuộc gặp với các nhà lãnh đạo của hai bên tại thị trấn Ohrid thuộc Bắc Macedonia rằng Kosovo và Serbia đã đồng ý về phụ lục quy định các nội dung liên quan đến thỏa thuận về con đường bình thường hóa quan hệ giữa họ. Ông cũng đề cập đến kế hoạch thành lập một hiệp hội đô thị người Serbia ở Kosovo nhằm trao quyền tự trị lớn hơn cho các đô thị có đa số cư dân là người Serbia, một chủ đề gây tranh cãi từ lâu. Ông Borrell nói, phía Kosovo đã đồng ý khởi động ngay lập tức các cuộc đàm phán với Liên minh châu Âu để tạo điều kiện thuận lợi cho việc thiết lập mức độ tự quản phù hợp tại các cộng đồng người Serbia ở Kosovo. Vòng đàm phán mới đây giữa lãnh đạo hành pháp Kosovo Albin Kurti, Tổng thống Serbia Aleksandar Vučić và các quan chức EU đã diễn ra đến tối thứ Bảy ngày 18 tháng 3. Theo Reuters, hai nhà lãnh đạo đã tổ chức các cuộc gặp riêng với ông Borrell trước phiên họp ba bên ở thị trấn ven hồ phía Bắc Macedonia. Vào tháng trước, Kosovo và Serbia đã đồng ý tại Brussels về một thỏa thuận do phương Tây hậu thuẫn nhằm bình thường hóa quan hệ sau gần 10 năm đối thoại do EU làm trung gian mà trong đó đạt được rất ít tiến bộ. Theo tờ New York Post, ông Michael Cohen, cựu luật sư và chuyên gia giải quyết rắc rối một thời của cựu Tổng thống Mỹ Donald Trump, cho rằng vị sếp cũ của mình có thể đang tìm cách gieo rắc rối hỗn loạn và kích động bạo lực khi ông đối diện nguy cơ bị bắt giữ vào tuần tới. Ông Trump ngày 18 tháng 3 đã đăng trên mạng xã hội Truth Social rằng ông có thể bị bắt giữ vào ngày 21 tháng 3. Trong cuộc điều tra của văn phòng công tố quận Manhattan, cựu Tổng thống Mỹ không nói gì về cáo buộc và kêu gọi những người ủng hộ ông hãy biểu tình để phản đối vụ bắt giữ tiềm tàng. Tờ New York Post cho hay, ông Trump bị nghi ngờ đã yêu cầu cựu luật sư Cohen chi tiền cho Stormy Daniels vào năm 2016 để đổi lấy sự im lặng của cô vào thời điểm diễn ra bầu cử năm đó. Mới đây, luật sư Cohen nói với tờ Post rằng ông Trump không có lý do gì để lên tiếng, trừ khi ông ấy đã được văn phòng công tố quận Manhattan liên hệ và đưa ra khuyến nghị phù hợp. Bài đăng của ông Trump tương đồng một cách kỳ lạ với tiếng hô xung trận của ông ấy trước sự việc hỗn loạn ở đồi Capitol hôm 6 tháng 1 năm 2021. Luật sư Cohen nói thêm, suy đoán rằng cựu Tổng thống Donald Trump đang muốn tận dụng sự giận dữ của những người ủng hộ ông đối với các diễn biến mới, để từ đó có thêm lòng trung thành và những khoản đóng góp. Hiện phía ông Trump chưa đưa ra phản ứng với các bình luận của luật sư Cohen. Sau bài đăng gây sốc trên nền tảng Truth Social, một phát ngôn viên của ông Trump đã bác bỏ việc cựu Tổng thống đã được cơ quan thực thi pháp luật liên hệ. Người phát ngôn nói rằng thông tin về vụ bắt giữ đã bị một bên làm rò rỉ bất hợp pháp. Vừa qua, ngân hàng lớn nhất Thụy Sĩ UBS đã đồng ý mua lại ngân hàng đối thủ Credit Suisse với giá hơn 3 tỷ đô la và chấp nhận khoản lỗ lên tới 5,4 tỷ đô la.
Đây là một vụ sáp nhập có sự hỗ trợ của chính phủ Thụy Sĩ trong bối cảnh ngân hàng Credit Suisse gặp khủng hoảng nghiêm trọng. Chúng tôi đã thống nhất giải pháp hỗ trợ với các cơ quan quản lý của Thụy Sĩ để đảm bảo sáp nhập thành công và bảo vệ các cổ đông của chúng tôi. Thương vụ sáp nhập giữa UBS và Credit Suisse đã nhận được sự hoan nghênh từ các ngân hàng trung ương lớn trên thế giới, giữa lúc ngành ngân hàng đang nỗ lực kìm hãm các cuộc khủng hoảng có thể làm rung chuyển thị trường. Sau khi chứng kiến ngân hàng SVB và Signature ở Mỹ sụp đổ, các quan chức Thụy Sĩ đã cố gắng giải cứu Credit Suisse vì đây là ngân hàng có lịch sử 167 năm thành lập và quản lý nhiều tài sản lớn trên thế giới. Ông Keller nói rằng, vụ sáp nhập không phải cứu trợ mà là giải pháp thương mại. Bộ trưởng Tài chính Thụy Sĩ Karin Keller-Sutter cho biết, thỏa thuận này sẽ ngăn chặn cuộc khủng hoảng ngân hàng lan rộng khắp toàn cầu. Đám đông biểu tình đổ về một trung tâm mua sắm ở Paris vào hôm 18 tháng 3, trong lúc phong trào phản đối cải cách lương hưu tiếp tục bùng nổ trên khắp nước Pháp. Theo Reuters, các sinh viên và nhà hoạt động xã hội đã chiếm giữ trung tâm mua sắm Forum des Halles ở thủ đô Pháp trong khoảng thời gian ngắn. Họ vẫy các biểu ngữ kêu gọi tổng đình công và hô vang Paris hãy đứng lên, hãy đứng lên. Tính đến hết ngày 18 tháng 3, cảnh sát Paris đã có 3 đêm liên tiếp đụng độ với những người biểu tình khi hàng nghìn người đổ xuống đường, bày tỏ sự phẫn nộ với quyết định của chính phủ về thông qua chính sách cải cách hưu trí mà không tiến hành bỏ phiếu ở Quốc hội. Vào tuần tới, nếu phe đối lập không tập hợp đủ số phiếu để phản đối, luật cải cách xem như đã thông qua. Tình trạng bất ổn và các cuộc đình công ngày càng gia tăng đã khiến cho Tổng thống Pháp Emmanuel Macron đối mặt với thách thức nghiêm trọng nhất kể từ sau phong trào biểu tình áo vàng cách đây 4 năm. Luật cải cách hưu trí ở Pháp được Tổng thống Macron phê chuẩn hôm 16 tháng 3, yêu cầu người lao động làm việc ít nhất là 43 năm để nhận đủ lương hưu. Bên cạnh đó, tuổi nghỉ hưu tăng từ 62 lên 64 tuổi. Chính phủ cho rằng cải cách là cần thiết để đảm bảo hệ thống quỹ hưu trí không bị phá sản. Các công đoàn và hầu hết cử tri không đồng ý. Việc ông Macron nhất quyết thông qua luật mới đã thổi bùng các cuộc biểu tình nối tiếp. Tại một vài nơi, biểu tình đã trở nên hỗn loạn, xảy ra đốt phá xô xát làm rung chuyển nước Pháp. AB News cuối tuần qua đưa tin, cảnh sát Pakistan đã triển khai cuộc đột kích vào nhà riêng của cựu thủ tướng Imran Khan ở thành phố Lahore, miền đông nước này. Một cuộc đụng độ đã nổ ra giữa những người ủng hộ ông Khan và lực lượng an ninh, ít nhất là 61 người bị bắt giữ. Sĩ quan Sel Sithara, người đứng đầu cuộc đột kích, cho biết họ buộc phải dỡ bỏ những chướng ngại do thành viên đảng Tehreek-e-Insaf của ông Khan và những người ủng hộ ông dựng lên. Theo vị quan chức, đám đông kích động đã chặn các con đường vào nhà ông Khan bằng các khối bê tông, cây cối và xe tải. Họ thậm chí còn ném đá, bơm xăng và nổ súng vào cảnh sát, khiến cho ít nhất 3 sĩ quan bị thương. Theo nguồn tin, cựu thủ tướng không có nhà khi cuộc đột kích và bạo loạn diễn ra. Vào thời điểm đó, ông đang ở thủ đô Islamabad để trình diện trước tòa án, làm rõ cáo buộc lạm dụng quà mà các nhà lãnh đạo nước ngoài từng tặng ông trong thời gian đương chức. Bộ trưởng Nội vụ Rana Saunala cho biết sau khi lục soát toàn bộ nhà của ông Khan, cảnh sát phát hiện các bong ke cùng nhiều vũ khí đạn dược được cất giấu bất hợp pháp. Trong một video, cựu thủ tướng Khan đã lên án vụ đột kích vào nhà ông, đồng thời kêu gọi trừng phạt những kẻ đứng sau động thái này. Ông Khan bị phế truất hồi tháng 4 năm ngoái sau cuộc bỏ phiếu bất tín nhiệm ở Quốc hội. Hiện ông đang phải đối mặt với hàng chục cáo buộc, trong đó có tham nhũng. Vừa qua, Mexico đã tổ chức một lễ kỷ niệm tại quảng trường Zócalo ở trung tâm thủ đô nước này, nhân kỷ niệm 85 năm cuộc trưng thu dầu mỏ. Tổng thống Andrés Manuel López Obrador cũng có mặt tại sự kiện. Vào ngày 18 tháng 3 năm 1938, Tổng thống Mexico khi đó là ông Lázaro Cárdenas đã ký ban hành lệnh quốc hữu hóa tất cả các kho dự trữ, cơ sở dầu khí và các công ty dầu nước ngoài đang hoạt động ở Mexico. Thị trường dầu khí của quốc gia Bắc Mỹ này kể từ đó nằm dưới sự kiểm soát của công ty nhà nước Petróleos Mexicanos hay còn gọi là Pemex do nhà lãnh đạo Cárdenas thành lập. Tổng thống hiện tại của Mexico là ông Obrador từ lâu đã thể hiện sự ủng hộ việc chính phủ gia tăng kiểm soát đối với các nhà sản xuất tư nhân trong lĩnh vực năng lượng. Ông từng nhiều lần cam kết cứu công ty dầu mỏ quốc gia Mexico bằng mọi giá. Mắc London hay còn gọi là vòng quay thiên niên kỷ hiện đang được làm sạch và trang hoàng lại để đón chào mùa xuân ở Vương quốc Anh. Mắc London là một trong những địa danh nổi tiếng nhất ở thủ đô nước Anh. Nó được dọn dẹp kỹ lưỡng để đánh dấu ngày đầu tiên của mùa xuân vào đầu tuần này. Mắc London được khánh thành vào năm 2000 với 32 toa chở hành khách và mỗi toa nặng hơn 11 tấn. Các nhân viên đã mang dây nịt và đồ bảo hộ để lau các khoang cửa sổ của toa chở hành khách. Imran Toko, tổng giám đốc điều hành của Mắc London, đã nói rằng
Duy trì dọn dẹp là điều vô cùng quan trọng để thu hút khách du lịch từ khắp nơi trên thế giới. Họ có thể trải nghiệm trọn vẹn sự uy nghi của địa danh này. Ông chia sẻ thêm. Năm 2023 sẽ rất quan trọng khi chính quyền thành phố dự báo thủ đô nước Anh sẽ đón 21,6 triệu du khách trong năm nay. Chúng tôi còn mong chờ lễ kỷ niệm mùa xuân, lễ phục sinh và lễ đăng quang của nhà vua. Tin tức vừa rồi cũng đã khép lại bản tin ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.